Kênh Hồ Sơ TV xin chào quý vị và các bạn. Các bạn nhìn khung cảnh này có quen không? Quý vị khán giả kênh Hồ Sơ TV có đoán ra đây là đâu không? Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế. Trăng biên lê tất cả hãy bình thân. Đội ơn Hoàng thượng, cho kênh Hồ Sơ TV vào, tìm hiểu điện kính thiên truyền chỉ. Hồ Sơ TV xin mời quý khán giả vào Hoàng thành Thăng Long. Giống như tất cả cung điện trong Hoàng cung Thăng Long xưa đã không còn tồn tại trên mặt đất, điện kính thiên có hình dáng, quy mô ra sao lâu nay vẫn là điều bí ẩn. Đây là kết quả nghiên cứu trong 3 năm từ 2020 đến 2023 của Viện Hàn Lâm Khoa học Xã hội Việt Nam, được công bố rộng rãi tới công chúng trong trưng bày giải mã bí ẩn kiến trúc điện kính thiên tại Bảo tàng Hà Nội từ ngày 29 tháng 11 năm 2023. Để giải mã được điện kính thiên, các nhà khoa học ở Viện Nghiên cứu Kinh Thành chọn nghiên cứu mặt bằng nền móng, bộ khung giá đỡ mái, hình thái bộ mái và các loại ngói lợp mái, là những vấn đề khoa học quan trọng nhất. Kết quả, các nhà khoa học đi đến kết luận kiến trúc cung điện thời Lê Sơ thuộc loại kiến trúc đấu củng. Đây được xem là phát hiện quan trọng, là chìa khóa nghiên cứu giải mã bí ẩn về hình thái kiến trúc điện kính thiên. Nhưng kết quả này có thể bất ngờ với nhiều người, bởi trong lịch sử kiến trúc Việt Nam, đấu củng hay kiến trúc đấu củng là khái niệm không phổ biến, thậm chí là vấn đề xa lạ đối với nhiều nhà nghiên cứu. Đấu củng là một phát minh của người Trung Hoa từ thời Xuân Thu hơn 2.500 năm về trước, có ảnh hưởng lan tỏa sang các nước đồng văn ở Đông Á. Tại Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, kiến trúc cung điện cổ của các triều đại trong các kinh đô còn tồn tại đến ngày nay đều phổ biến là loại kiến trúc này. Nhưng các kiến trúc gỗ truyền thống của miền Bắc hiện còn phổ biến là ở các công trình kiến trúc tôn giáo, có kết cấu bộ khung kiểu kẻ truyền hay trồng giường giá chiêng. Một số loại hình kiến trúc đấu củng còn lại ngày nay là khá hiếm hoi. Kết luận của Viện Nghiên cứu Kinh Thành được đưa ra dựa trên những hình vẽ về kiến trúc đấu củng có 2 tầng mái và bộ mái kiểu, mái hông đầu hồi, trong lòng chiếc đĩa đài lớn vẽ nhiều màu có niên đại thế kỷ 15 tìm thấy trên tàu đắm Hội An. Viện cho rằng đây là bằng chứng quan trọng về kết cấu đấu củng trong kiến trúc Việt Nam thời Lê Sơ. Ngoài ra, phát hiện khảo cổ học tại di tích 18 Hoàng Diệu năm 2002 năm 2004, cuộc khai quật xung quanh điện kính thiên năm 2017 năm 2018 cũng đã tìm được 70 cấu kiện gỗ của kiến trúc, trong đó có nhiều loại, bình áng, nằm trong kết cấu của bộ đấu củng. Năm 2021, phía đông điện kính thiên còn tìm thấy một mô hình kiến trúc men xanh lục rất đặc sắc, phản ánh khá hiện thực kết cấu bộ khung gỗ đỡ mái là hệ đấu củng. Đây là những tư liệu tin cậy và xác thực này minh chứng chắc chắn rằng kiến trúc cung điện thời Lê Sơ thuộc loại kiến trúc đấu củng. Nếu bạn thấy video này chân thực, và mang lại hình ảnh dễ hiểu, thì tiếc gì một like, hãy ấn thích, và bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV, để kênh có động lực làm các video tiếp theo. Nghiên cứu cũng chỉ ra, các cung điện trong Hoàng cung Thăng Long thời Lê Sơ có nhiều kiến trúc lợp ngói men vàng, và men xanh lục, trong đó ngói rồng men vàng là loại cao cấp nhất, được sử dụng để lợp trên mái kiến trúc cung điện quan trọng nhất trong cấm thành Thăng Long, đó là tòa điện kính thiên. Nghiên cứu hình vẽ trên đồ gốm, khám thợ chùa Bà Tấm và tính chất đặc biệt của công trình, các nhà khoa học suy đoán, bộ mái kiến trúc điện kính thiên, được thiết kế theo kiểu trùng diêm yết sơn đỉnh, là loại mái hông có 2 đầu hồi. Đây là kiểu mái đặc trưng của kiến trúc cung điện cổ ở Đông Á. Từ kết quả nghiên cứu bộ khung giá đỡ mái, hình thái bộ mái, các loại ngói lợp mái, các nhà khoa học của Viện Nghiên cứu Kinh Thành tiến hành nghiên cứu phục dựng 3D, và mô hình kiến trúc điện kính thiên. Kết quả nghiên cứu này đã được công bố trên tạp chí Kiến trúc. Tuy rất chắc chắn về kết quả nghiên cứu, dựa trên nhiều cơ sở khoa học tin cậy, xác thực của Viện, có thể khẳng định đây mới là kết quả nghiên cứu ban đầu, còn mang tính giả định về mặt bằng kiến trúc, và chắc chắn còn có nhiều vấn đề phải tiếp tục nghiên cứu và kiểm chứng. Về việc Hà Nội đang có kế hoạch phục dựng điện kính thiên, trong Hoàng thành Thăng Long, kết quả nghiên cứu này, không phải để mang ra phục dựng, mà để mọi người hình dung, cảm nhận về điện kính thiên thế nào. Phải tiếp tục nghiên cứu kiểm chứng để thực hiện, chứ không phải vẽ xong như vậy là mang ra dựng ngay. Tính thận trọng trong khoa học là hết sức quan trọng, đó là điều mà các nghiên cứu luôn luôn tính đến. Nếu bạn thấy video này hữu ích, cung cấp nhiều thông tin và mang tính giá trị học tập, thì tiếc gì một like, cũng như bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Xin chân thành cảm ơn bạn. Vậy là theo như nghiên cứu, từ năm 2002 đến nay, kết quả khai quật khảo cổ tại Hoàng thành Thăng Long đã phát lộ 53 dấu tích nền móng kiến trúc, 7 móng tường bao, 6 giếng nước. Những dấu tích cho thấy Hoàng cung Thăng Long xưa đều là kiến trúc gỗ, mái ngói lợp công phu, tráng lệ. Tuy nhiên, toàn bộ kiến trúc cung điện vẫn là bí ẩn, đặc biệt là với công chúng.
Việc giải mã và phục dựng cung điện Thăng Long là thách thức với các nhà khoa học, bởi lẽ kiến trúc cổ thời Lý, Trần, Lê ở Việt Nam đã bị thất truyền. Nơi hoàng đế thiết triều với trăm quan thời Lê gọi là Điện Kính Thiên, bản truyện quốc gia đại sự là công trình quan trọng nhất, là nơi tập trung quyền lực nhất của Hoàng thành Thăng Long xưa. Phục dựng Điện Kính Thiên đã biến mất cùng thăng trầm lịch sử là hết sức cần thiết để hậu thế hiểu thêm về kiến trúc, mỹ thuật cung đình xưa, để thúc đẩy phát triển du lịch, nhất là khi Hoàng thành Thăng Long đã được UNESCO ghi danh là di sản văn hóa thế giới. Từ những khám phá khảo cổ, kết hợp với nhiều nguồn tư liệu khác, các nhà khoa học đang từng bước tìm lại vàng son thuở trước. Nếu bạn thấy video này hình ảnh chân thực, trình bày dễ hiểu, và mang lại nhiều thông tin, thì tiếc gì một like, bạn hãy ấn thích, và đăng ký kênh Hồ Sơ TV, để đón nhận các video tiếp theo.